Bạn cùng phòng tôi là một trà xanh, chơi chán thì đem nốc dự phòng đẩy sang cho tôi, còn bao biện rằng nước phù sa không chảy rụng ngoài. Kết quả là chó săn của cô ta, vì che chắn cô ta khỏi axit sulfuric của bạn trai cũ, mà bị bỏng nặng khuôn mặt. Thế nhưng, tôi lại bị vu oan thành bạn gái của người bị hủy dung ấy. Vì thế mà hứng chịu 2 năm bị mạng xã hội tấn công. Bạn cùng phòng nhân cơ hội trở thành hát cân nổi tiếng, còn tôi thì mắc chứng trầm cảm nặng. Về sau, tôi tóm được lúc bạn cùng phòng đi một mình, rồi đổ axit sulfuric lên cả người cô ta và tôi. Nhìn vẻ mặt kinh hoàng của cô ta, tôi vừa khóc vừa cười. Xuống địa ngục đi, mở mắt ra lần nữa. Tôi trọng sinh trở lại, là một ngày trước vụ axit sulfuric, nhìn ký túc xá quen thuộc và ngày tháng trên điện thoại. Tôi có chút không dám tin, tôi thật sự trọng sinh rồi. Khi tôi còn đang sốc, cánh cửa phòng đột nhiên bị người ta đẩy mạnh vào. Bạn cùng phòng Lưu Như Yên xông vào chất vấn tôi. Tô Tiểu Vũ, sao cậu lại xóa WeChat? Kiếp trước, khi Lưu Như Yên chia tay, cô ta đã đổ hết trách nhiệm lên đầu tôi. Thật ra tôi chỉ muốn giúp bạn mình tìm bạn trai thôi. Nhưng có vẻ như anh ấy không thích cậu, xin lỗi nhé. Kết quả, sau vụ axit sulfuric, Lưu Như Yên chỉ đổ tội cho tôi, rằng tôi là nguyên nhân khiến hai người đàn ông ghen tuông lẫn nhau. Phần lớn mọi người tin điều đó. Thậm chí, cả hai gã đàn ông kia cũng thừa nhận tôi hoàn toàn trở thành kẻ thế thân cho Lưu Như Yên. Nghĩ đến đây, lòng tôi đầy căm hận. Nhìn thấy tôi không đáp lại, Lưu Như Yên tỏ vẻ không vui. Này, tôi làm vậy là vì cậu mới tiếp cận người yêu tôi đấy. Giờ thái độ của cậu là sao hả? Cô ta lại nhấn mạnh. Cậu nghĩ đi, trong tiểu thuyết viết rõ ràng, mấy gã đàn ông kiểu này càng cố chấp. Khi yêu ai sẽ càng si tình và chuyên nhất. Chờ khi cậu và anh ấy ở bên nhau, anh ấy chắc chắn sẽ nâng niu cậu như bảo bối. Nhìn dáng vẻ vội vàng của cô ta, tôi bỗng nhiên hiểu ra. Lúc này, Lưu Như Yên đã nhận ra người đàn ông cô ta quen có vấn đề về thần kinh. Vì vậy, cô ta mới ra sức đẩy ông ta cho tôi. Thế nên, tôi cố ý kích cô ta, đừng lôi tôi vào mối quan hệ với ông ta. Cô không biết mọi người đều nói ông ta là kẻ điên. Sớm muộn gì cũng sẽ giết người à? Lưu Như Yên vẫn cứng miệng. Ai dám nói bậy như thế chứ? Tôi đã đích thân kiểm tra anh ta rồi. Chắc chắn không có vấn đề gì đâu. Tôi bật cười ngay. Ở đây chỉ có hai chúng ta. Cô đừng diễn nữa. Miệng nói là kiểm tra giúp bạn cùng phòng. Nhưng cả trường ai mà không biết. Cô chỉ lấy cớ để đi thả thính khắp nơi. Nhưng nếu đã thả thính, cô cũng nên chọn người đàng hoàng chứ. Người đàn ông như vậy mà cô cũng dám động vào. Không thấy người khác đều tránh xa ông ta sao? Cô tin hay không tùy cô. Ai cản được cô tự đi tìm đường chết. Lưu Như Yên nghẹn lời, không nói được câu nào. Cô ta ngẩn ra một lúc, rồi quay người trốn vào nhà vệ sinh. Còn lâu mới nói chuyện với cô. Tôi đi tắm trước đây. Nhân lúc Lưu Như Yên đi tắm, tôi mở ngăn kéo của cô ta ra, tìm thấy một hộp đồ dùng cá nhân. Tôi dùng kim châm vào từng cái một. Thời gian gần đây, Lưu Như Yên và kẻ si tình Chu Hằng rất thân thiết. Ngày nào cũng đi qua đêm. Cô ta lấy cớ là ở nhà người thân để lừa giáo viên phụ trách. Nhưng không thể qua mắt tôi. Nửa tiếng sau, Lưu Như Yên quấn khăn tắm bước ra. Quả nhiên, cô ta dặn dò tôi, tối nay tôi đến nhà người thân. Nếu giáo viên phụ trách đến kiểm tra phòng, hãy giúp tôi che giấu. Nói rằng dì của tôi gọi điện báo tôi qua đó gấp. Nghe vậy, tôi cười nhạt, khách sạn là nhà người thân của cô à? Cả đám người đều thấy cô đi khách sạn với những gã khác nhau. Bảo tôi nói với giáo viên kiểu gì đây? Nói, mấy gã kia đều là anh họ do dì của cô phái đến đón. Lưu Như Yên bỗng chốc hoảng hốt. Ai thấy cơ chứ? Có phải ai đó bôi nhọ tôi không? Chắc chắn là nhìn nhầm rồi. Dù cô mỗi lần đến khách sạn đều đeo khẩu trang, đội mũ lưỡi chai. Nhưng cái ao của cô lớn như vậy. Trong ao lại nhiều cá. Cô lại đi thường xuyên như thế. Có một hai người đàn ông từng thân thiết với cô nhận ra. Cũng không có gì lạ, đúng không? Lời tôi vừa nói chua chát, khiến Lưu Như Yên tức đến xanh mặt. Nhưng cô ta lại lo lắng hơn về danh tiếng của mình. Chần chừ mãi đến khi trời tối, mới quyết định rời khỏi ký túc xá. Đợi cô ta vừa đi, tôi cũng rời khỏi ký túc. Tôi bắt xe đến một cửa hàng trái cây khá xa. Mua một ký đào, bỏ lớp lông đào, nghiền mịn thành bột. Sau đó, tôi trộn bột vào sữa tắm và sữa rửa mặt của Lưu Như Yên dị ứng với đào. Chạm vào là nồi đầy mẩn đỏ. Sáng hôm sau, Lưu Như Yên trở về ký túc với vẻ mệt mỏi. Việc đầu tiên cô ta làm là đi tắm. Đúng như tôi dự đoán, cô ta lại dùng sữa tắm của tôi. Tắm xong, cô ta thảnh thơi bước tới hỏi tôi.
Tô Tiểu Vũ, cô nói đi. Ai đang bịa đặt chuyện sau lưng tôi? Bôi nhọ rằng tôi đi khách sạn với đàn ông. Nhìn vẻ tự tin của cô ta, tôi đoán tối qua cô ta đã lục tung các diễn đàn trong trường, phát hiện rằng ngay cả những mục tin đồn nhảm nhất cũng không có ai nhắc đến chuyện này, nên tin chắc là tôi nói linh tinh và đến tìm tôi để chất vấn. Tôi lờ đi câu hỏi của cô ta, rút điện thoại, chỉnh góc chụp, im lặng chụp vài bức ảnh. Thấy tôi không trả lời, Lưu Như Yên tức giận, cô có ý kiến với tôi sao? Sao tự dưng cô thay đổi thái độ? Nói chuyện như thể vừa uống thuốc nổ vậy. Có phải cô đang ghen tị với tôi không? Cô có từng nghe câu này chưa? Ghen tị là sự công nhận lớn nhất dành cho một người. Tôi chỉ nhìn cô ta một chút, rồi thản nhiên hỏi Lưu Như Yên. Người cô đầy những nốt đỏ. Chẳng lẽ do cuộc sống cá nhân quá phức tạp, bị lây bệnh gì đó rồi sao? Lưu Như Yên nghe vậy tái mặt, vội kiểm tra khắp cơ thể. Thấy người đầy nốt đỏ, cô ta hoảng sợ hét toáng lên. Sao thế này? Sao lại ra nông nỗi này chứ? Tôi tiếp tục thêm dầu vào lửa. Con hỏi sao à? Tự cô không biết sao? Bệnh do đó, nghe nói bệnh này lây lan ghê lắm. Một lần là dính ngay. Về sau còn hôi thối, lét lở, chảy mủ khắp người. Chưa thế nào cũng không hết. Nói xong tôi làm vẻ buồn nôn ghê tởm. Nói thật, cái ghế cô ngồi tôi cũng không dám động vào. Chỉ sợ bị lây bệnh của cô thôi. Cô còn mặt mũi hỏi ai bị chuyện nữa à? Nhìn bộ dạng này của cô, có phải bịa đặt hay không, trong lòng ai cũng rõ ràng. Mỗi câu tôi nói ra, Lưu Như Yên lại run rẩy một lần. Đến khi tôi nói xong, cô ta không chịu nổi nữa, chộp lấy điện thoại rồi lao ra khỏi ký túc xá. Xem ra cô ta định đi bệnh viện. Tiếp theo chắc chắn sẽ có trò hay. Hôm nay có họp lớp. Cô chủ nhiệm yêu cầu tập trung lúc 10 giờ. Hầu hết mọi người đã có mặt ở lớp lúc 9 giờ 30. Từng nhóm nhỏ ngồi trò chuyện. Tôi đăng một bài viết ẩn danh trên diễn đàn, hỏi xin ý kiến về việc bạn cùng phòng của tôi thường xuyên đi qua đêm. Gần đây còn mọc nốt đỏ khắp người. Tôi sợ lắm. Nghi là bệnh dơ, nhưng nếu hỏi thẳng, tôi lại lo làm căng thẳng mối quan hệ trong phòng. Mong các cao thủ trên mạng giúp tôi phân tích. Những nốt đỏ đó rốt cuộc là cái gì? Bên dưới bài viết tôi còn đăng kèm các bức ảnh chụp trước đó. Mỗi bức chỉ che mặt Lưu Như Yên một cách mờ nhạt. Nhưng nếu nhìn kỹ vẫn nhận ra được. Nếu nhìn kỹ, cũng không khó để nhận ra người trong ảnh là ai. Chẳng mấy chốc, bình luận dưới bài viết tăng vùn vụt. Thật đáng sợ. Tôi thậm chí phát hoảng vì nỗi sợ thứ này. Dựa trên thông tin đã biết, khả năng mắc bệnh kia lên đến 70 đến 80%. Trời đất ơi, thật kinh khủng. Chuyện thế này mà lại xảy ra trong trường học của chúng ta. Chú Thớt có thể tiết lộ đó là khoa nào không? Để tôi còn đề phòng. Tôi nghĩ mình nhận ra người trong ảnh rồi. Ai muốn biết thì nhắn tin riêng nhé. Chắc chắn là bệnh kia rồi. Theo tôi biết, người trong ảnh từng hẹn hò với 2 người bạn tôi cùng lúc. Điều đáng sợ hơn là cô ấy còn qua lại rất nhiều với một trong số họ. Giờ thì bạn tôi đã tức tốc đi khám rồi. Khi bài viết này nóng lên, nó lập tức được ghim lên đầu trang. Sau đó, lan truyền nhanh chóng. Chẳng mấy chốc, có bạn học tụ tập quanh tôi, hỏi tôi, sao không thấy bạn cùng phòng của cậu, Như Yên, nhỉ? Cô ấy vẫn ổn chứ? Nghe thế, tôi giả vờ lo lắng. Cô ấy thấy không khỏe. Nói là phải đi khám bác sĩ. Chắc sẽ không kịp buổi họp lớp đâu. Phản ứng của tôi khiến mọi người, ai nấy đều tỏ vẻ như đã hiểu rõ vấn đề. Đều chắc chắn rằng Lưu Như Yên thực sự gặp chuyện. Những cô gái tinh ý thậm chí lấy điện thoại ra đưa tôi xem bài đăng. Đừng che giấu cho cô ấy nữa. Chuyện cô ấy mắc bệnh đó, chúng tôi đều biết rồi. Cô ấy rốt cuộc ra sao rồi? Là bạn cùng lớp, lại tiếp xúc với cô ấy thường xuyên. Chúng tôi cũng có quyền được biết tình hình chứ. Tôi giả vờ lên tiếng bảo vệ Lưu Như Yên. Các cậu đừng nói linh tinh. Cô ấy có mắc bệnh kia hay không vẫn chưa chắc đâu. Có khi chỉ là phát ban thông thường thôi mà. Nói xong, tôi mở bài viết ra xem. Nếu thế này thì mình có bị xem là tung tin đồn không nhỉ? Không được, không được. Mình phải xóa bài ngay lập tức. Cô bạn kia lập tức ngăn tôi lại. Cậu ngốc à, cậu ở chung phòng với cô ta mà. Nếu cô ta thực sự bị bệnh, người đầu tiên bị ảnh hưởng chẳng phải là cậu sao? Tôi giả vờ như bị dọa sợ. Thế, hay để tôi gọi hỏi cô ấy xem.
Bác sĩ nói thế nào? Cả đám bạn học đứng quanh gật đầu lìa lịa. Đúng rồi, mau gọi đi. Thực ra, tối qua tôi đã bỏ ra một số tiền lớn thuê hacker, cài virus vào điện thoại của Lưu Như Yên. Tôi có thể nghe lén cuộc trò chuyện từ xa, thậm chí điều khiển việc nghe cuộc gọi. Ngay lúc này, tôi đang nghe được rằng Lưu Như Yên đã bước vào phòng khám phụ khoa. Nhân cơ hội ngàn năm có một này, tôi bấm số gọi cho cô ấy. Ngón tay tôi nhấn nút, mở loa ngoài.